Chào các bạn, xin chào mừng các bạn quay trở lại với một video nữa của Daddy Son and the Law. Cảm ơn các bạn đã nhiệt tình quan tâm và tham gia. Trong hai video trước thì mình và em Mip đã chia sẻ với các bạn về hai nội dung trong bản hiến pháp của nước Úc liên quan đến quyền được quy định cụ thể express right và những quyền được ngầm định trong hiến pháp implied rights. Và trong video này mình và em Mip sẽ chia sẻ với các bạn về một loại quyền thứ ba được nằm trong những cái cấu trúc của bản hiến pháp implied rights in the structure of the Constitution, và em sẽ chia sẻ về vấn đề này. Cảm ơn các bạn đã tham gia. Hello everyone and welcome back. In the previous videos, I have discussed how the Constitution holds express and implied rights. The third and final way that rights are protected through the Australian Constitution are the rights in the Constitution's structure. What I mean is, the system and concepts which are included within the text and structure of the Constitution also indirectly protect some rights of the Australian people. For example, the Constitution indirectly protects the right to vote by stating that Australia's parliamentary system must be based on the principle of representative government. This means that Parliament should represent the views of the people and make laws on their behalf. More specifically, Sections 7 and 24 of the Constitution state that individuals elected to the upper and lower house of the federal parliament must be directly chosen by the people, guaranteeing the right of the people to elect the Commonwealth Parliament. Sections 8 and 30 also support the principle of representative government by requiring that each elector is only allowed to vote once. Cảm ơn Mip. Như vậy là đối với cái dạng một cái loại quyền thứ ba này, tức là những cái quyền mà nằm trong cái cấu trúc và những cái khái niệm chung của bản hiến pháp. Ví dụ như Mip vừa chia sẻ là bản hiến pháp của Úc thì có quy định một cái nguyên tắc, tức là cái chế độ nghị viện quốc hội ở Úc thì phải dựa trên cái nguyên tắc là nhà nước phải do dân biểu, tức là những cái người đại biểu do dân người ta bầu ra, và vì thế là nghị viện quốc hội phải là nơi mà các đại biểu được trực tiếp do dân bầu ra. Đây chính là ngôn từ của ví dụ điều 7 và điều 24 của hiến pháp, nói rằng là hai cái cấp của quốc hội, upper house and lower house, là phải được do người dân trực tiếp bầu ra. Và với cái ngôn từ và với cái khung cảnh như vậy thì tòa án cho rằng nằm trong bản hiến pháp phải có một cái quyền là người dân được bầu cử, được bỏ phiếu để bầu ra cái nghị viện của mình. I will now describe the case of Vicky Lee Roach, which is a famous case from 2007 which related to a prisoner's right to vote. The case of Roach v. Electoral Commissioner of 2007 is one concerning an amendment to the Commonwealth Electoral Act from 2006, which banned all prisoners from voting. In this case, a prisoner, Vicky Lee Roach, argued against the Commonwealth government in the High Court, claiming that the amendment had breached the right of people to vote, which is a right that is protected in the Australian Constitution. In the end, the High Court stated that such changes to the Commonwealth Electoral Act breached Sections 7 and 24 of the Australian Constitution, which required that Parliament be chosen directly by the people, and legally protected the right to vote. The amendment to the Act was then declared invalid, and the High Court found that the Parliament should only be able to restrict a person's right to vote if they were charged with a serious crime. Basically, prisoners with a term of longer than 3 years cannot vote. The Commonwealth Parliament was not able to override the decision and precedent set by the High Court. Cảm ơn Mip. Như vậy cái dạng quyền này rất là thú vị ở chỗ nó không được quy định cụ thể bởi ngôn từ gì của bản hiến pháp, cũng không được ngầm định theo cái cách thứ hai mà chúng ta trao đổi trong video trước. Không có chỗ nào trong bản hiến pháp nói ra là người dân có quyền bầu cử. Tuy nhiên, trong cái vụ mà Mip vừa kể, vụ của một người tên là Vicky Lee Roach là một tù nhân, và năm 2006-2007 thì chính phủ Liên bang Úc có thông qua một cái sửa đổi đối với luật bầu cử, cấm tất cả các tù nhân đi bầu cử. Thế thì cái người tên là Vicky Lee Roach này đã kiện
chính phủ ra tòa High Court và nói rằng cái sửa đổi luật đó là vi phạm cái quyền bầu cử của người dân Úc, và cái quyền này được bảo vệ bởi hiến pháp Úc. Và tòa High Court đã đồng ý với người này và nói rằng là cái sửa đổi luật bầu cử như vậy là đã vi phạm điều 7, điều 24 của bản hiến pháp. Hai cái điều đó nó yêu cầu là gì, là nghị viện, quốc hội phải do người dân trực tiếp bầu ra, và có nghĩa rằng như vậy là cái điều đó nó bảo đảm cái quyền của người ta được đi bầu cử. Và như thế là trong trường hợp đó thì tòa án đã tuyên là cái sửa đổi luật bầu cử đó là vô hiệu, và tòa High Court cho rằng là quốc hội chỉ có thể không cho một tù nhân bầu cử nếu như người ta đã vi phạm một cái tội nghiêm trọng và phải đi tù 3 năm trở lên chẳng hạn. Đấy. Thì đây là một quyết định của tòa High Court mà quốc hội liên bang cũng không thể nào thay đổi được, bởi vì là đây là một cái quyết định liên quan đến hiến pháp quốc gia. The Constitution also indirectly protects the right of Australian people by ensuring our parliamentary system is based on the principle of separation of powers, which is used to avoid corruption and misuse of power. In simple terms, the separation of powers is the requirement that no single body out of the Parliament, government, or courts can hold all of the main types of power within our parliamentary system. This ensures that none of the mentioned bodies can perform all three tasks of making, administering, and applying or interpreting the law. Có một cái cách nữa, một cái ví dụ nữa để minh chứng cho việc là bản hiến pháp cũng thông qua cái cấu trúc của mình bảo vệ một số quyền của người dân Úc. Ví dụ thông qua cái nguyên tắc là tam quyền phân lập, Seperation of Powers, trong hệ thống nhà nước của nước Úc, để tránh cái sự lạm dụng quyền hạn hoặc tham nhũng. Tức là có 3 nhánh quyền lực nhà nước là quốc hội, chính phủ và tòa án. Thì cái quyền lực nhà nước được phân chia đều cho cái 3 cái nhánh này, và để bảo đảm rằng là mỗi nhánh chỉ làm đúng nhiệm vụ của mình. Tức là quốc hội thì làm ra luật, chính phủ thì thực hiện luật, và tòa án thì giải thích và áp dụng luật pháp. Thì đó cũng là một cái cách mà bản hiến pháp là bảo vệ cái quyền của người dân Úc nằm trong bản hiến pháp như vậy. All rights that are protected in the Australian Constitution are fully enforceable by the High Court. If an individual believes that the Commonwealth Parliament has made a law that infringes a constitutionally protected right, they can challenge that law in the High Court. If the High Court declares the legislation invalid, the Parliament has the options to either amend the legislation so the unconstitutional sections are removed from it, or try to change the Constitution by holding a referendum, a public vote, which is the only way its actual wording can be changed. Như vậy, nếu một khi có những cái quyền này được nằm trong bản hiến pháp, thì tòa High Court có quyền hạn và thực thi bảo vệ những cái quyền đó. Và một khi có một người dân nào đó cho rằng là quốc hội của liên bang đã ban hành một cái luật mà vi phạm những cái quyền được hiến pháp bảo vệ như vậy, thì họ có thể phản đối cái luật đó ở tòa High Court, và tòa High Court có thể cho rằng cái luật đó là vô hiệu, không có giá trị, và lúc đó thì quốc hội phải sửa đổi cái luật đó để mà bỏ đi những cái phần bị vô hiệu, hoặc nếu không thì phải thay đổi hiến pháp thông qua một cái cuộc trưng cầu dân ý, mà cái điều đó cũng không đơn giản. Finally, to finish off the last 3 videos on rights protected by the Constitution, I will now list some strengths and weaknesses of the Australian Constitution. Strengths of the Australian Constitution include the fact that implied freedom of political communication shows that rights can be interpreted and be clarified by the High Court. There are some rights that are indirectly protected through the text and structure of the Constitution. All rights protected by the Constitution are fully enforceable by the High Court, and any statute that is found to breach those rights can be declared invalid, and that the courts can interpret the meaning of the words and phrases in the Constitution so it can adapt to changes in community values and remain relevant over time. Như vậy, để tổng kết lại 3 cái video này liên quan đến quyền của người dân Úc được quy định trong hiến pháp, thì em Mip xin chia sẻ với các bạn một số những cái điểm mạnh cũng như điểm yếu của bản hiến pháp Úc liên quan đến việc bảo vệ quyền của người dân. Thứ nhất, với những điểm mạnh thì chúng ta biết là hiến pháp Úc đã có bảo vệ 3 cái dạng quyền khác nhau, những quyền được quy định cụ thể, express rights, những quyền được quy định ngầm định ở trong bản hiến pháp như là implied right, freedom of political communication, quyền ngầm định về trao đổi những vấn đề về chính trị,
hay hôm nay ta bàn về những quyền mà quy định một cách gián tiếp nhưng nằm trong cái cấu trúc của bản hiến pháp, in the structure of the Constitution. Thì tất cả những cái quyền này sẽ được tòa án High Court bảo vệ. Và nếu như một luật nào đó của Quốc hội ban hành mà vi phạm những cái quyền này thì sẽ bị tòa High Court tuyên là vô hiệu. Và như vậy tòa High Court có một quyền rất lớn là sẽ bảo vệ và giải thích bản hiến pháp vào trong từng thời kỳ để có thể phản ánh những cái giá trị của cộng đồng vào thời kỳ đó. Though there are also some weaknesses to the Australian Constitution. For example, rights in the Constitution are extremely difficult to change as a referendum is expensive and lengthy. Very few rights are expressly protected under the Constitution. It is expensive and time-consuming to take a case to the High Court to challenge a statute, and that the High Court can only interpret the meaning of the Constitution and declare an infringement once a case is brought before it. Nhưng mà cái bản hiến pháp nó cũng có những cái yếu điểm của nó. Ví dụ như Mip vừa nói là gì là những cái quyền này nó nằm trong hiến pháp thì rất là khó thay đổi. Vì có một cái cuộc trưng cầu dân ý referendum thì rất là khó khăn, đắt đỏ và tốn kém, mất thời gian. Nó cũng quy định rất là ít quyền thôi, nhưng mà cụ thể. Và để một ai đó mà được có thể sử dụng những quyền này thì phải đi kiện ở tòa High Court thì nó rất mất thời gian và tốn kém. Và thứ hai là và cuối cùng nữa là tòa High Court chỉ có thể gọi là can thiệp nếu như có một người nào mang cái vụ việc ra mà kiện chẳng hạn, thì nó rất là phức tạp. To wrap up how rights are protected in the Australian Constitution, there are express rights, implied rights, and rights that are protected in the Constitution's structure. Within the Constitution's structure, rights such as the right to vote are protected, and the principle of separation of powers is upheld. In order to change the actual wording of the Constitution, there needs to be a successful referendum, which would be rather costly in both time and money. Overall, the Australian Constitution protects rights fairly well. The Commonwealth Parliament cannot make a law that goes against it. Như vậy, để kết thúc 3 cái video này liên quan đến bản hiến pháp của Úc, thì chúng mình xin tóm tắt lại là bản hiến pháp của Úc bảo vệ một số những cái quyền căn bản của người dân Úc, cùng với những quyền được quy định cụ thể, những quyền ngầm định và những quyền nằm trong cấu trúc của bản hiến pháp. Và những cái quyền này nó gắn rất là chặt chẽ trong bản hiến pháp. Nếu mà muốn thay đổi nó thì phải có một cái cuộc trưng cầu dân ý, và tòa High Court là cái cơ quan có thẩm quyền là áp dụng cái bản hiến pháp để bảo vệ quyền của người dân. Và Quốc hội Liên bang Úc thì không có quyền ban hành bất kỳ cái luật nào mà có thể bị vi hiến. Thì hy vọng qua 3 video vừa rồi chúng mình có thể cung cấp cho các bạn một số những thông tin dù ít nhưng mà hy vọng là bổ ích liên quan đến bản hiến pháp của nước Úc, cũng như một số từ vựng trong lĩnh vực luật hiến pháp, mong giúp các bạn phần nào trong việc học của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và xin hẹn gặp lại ở trong những video sau của Daddy Son and the Law. Xin chào, bye bye.